Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì cô sẽ hướng dẫn chúng mình đọc bài về farm animals with the word as bird, cat, hen, rooster. Alright, are you ready? Okay, with for number one, vocabulary. Bird, bird, B, I, R, D, bird. Cat, cat. C A T cat. Hen hen. H E N hen hen. Rooster rooster. R O O S T E R rooster rooster. With the structures. Hôm nay chúng ta sẽ học một mẫu câu hỏi, đó là chúng mình sẽ hỏi xem là bạn nhìn thấy cái gì. Thì chúng ta sẽ sử dụng một mẫu câu như sau, đó là what what do what do what do you see, what do you see, what do you see. I see a dog, I see a dog. Là tôi nhìn thấy một con gì nhỉ? À đúng rồi, tôi nhìn thấy một con chó. Nào chúng ta cùng đọc lại một lần nữa nhé. What do you see? I see a dog. I see a dog. I see a bird. I see a bird. Cat. Cat. I see a cat. I see a cat. Hen. Hen. I see a hen. I see a hen. Rooster. Rooster. I see a rooster. Alright. Vậy là ngày hôm nay chúng ta đã kết thúc bài trang số 46 rồi. Chúng ta hẹn gặp nhau vào một bài mới nhé. Goodbye.